This place is pretty dead. By which I mean, there's nothing to kill. Hello, hello. Alo 1234. Alo. 1234. Alo. I wonder what the rest of the Harbingers are up to. Plotting and scheming on an ever grander scale, no doubt. Tết Genshin nhiều lắm event vậy không các bạn ạ. Mình không biết là mình có thời gian để mình cày không đây. Nói chung là cày được cái nào hay cái đấy vậy. Mình còn chưa làm cái nhiệm vụ của thằng The Densleaf này. Tôi chắc làm trước. À không, làm mấy cái nhiệm vụ daily kìa đã. Làm nhiệm vụ daily trước. Không tí nữa 3 giờ nó reset lại không làm được. Một mấy bài nhạc của radio lên. Nhạc game này nghe nhiều quá nó hơi bại não thì cái gì đấy? Nhạc giáo rồi. Chết. Out of the frying pan. No touching. Tidal wave. Leave it all to me. Someone needs assistance. Chào Jin the Killer. Hôm nay sinh nhật em à? Chúc mừng sinh nhật nha. I must leave no stone unturned. Chi tiết âm. Someone needs assistance. Trong lịch sử có thằng tên là Jane the Killer, anh chỉ biết có Jack the Killer chứ không biết là có Jane the Killer. Hay là Jane the Killer là vợ của Jack the Killer đây. As a good night should. Quả chết. Chết nó nghe. Rồi. I must leave no stone unturned. Out of the frying pan, into the fire, please. All hail. Tidal wave. Brace yourself. This is gonna hurt. Chẳng với tôi. Đóng băng rồi. Ôi sao nó hồi máu rồi. Thằng Văn nó vẫn mở binh luôn. Game này kiểu nó vẫn lỗi các bạn. Có một cái lỗi mà mình thấy nó đợi mãi nó vẫn chưa fix là lúc dùng cái cung của thằng dùng nhân vật cung ấy,
mà bắn vào mấy cái con Hirichun to to có lá chắn ấy là nó không bị mất tí máu nào luôn. Mặc dù bắn vào những con khác nó vẫn mất máu bình thường, nó không có hiệu ứng gì như kiểu cung đập vào lá chắn luôn ấy, nó kiểu nó đi xuyên qua lá chắn luôn nhưng mà nó chả mất máu con Hirichun đấy tí nào. Nhìn cái này đe dọa từ lá chắn vào mồm này. Out of the frying pan. Leave it all to me. I'll catch up. Xuống kéo cái xem này đam được 19.300, không to lắm nhỉ. Do với mấy bạn hay khoe sống ảo của đam ở trên Facebook thì đam này chả là cái gì. Các bạn chắc được nghỉ hết rồi đúng không? Nay 29 Tết rồi, không thể nào, không có chỗ nào mà đi làm đi học vào cái giờ này nữa cả. Là các bạn nghỉ hết rồi. Chắc là không biết ngày mai kia có gặp lại các bạn trên stream không, nhưng mà bạn nào đang xem thì chúc các bạn nghỉ Tết vui vẻ. Chúc mọi người năm mới gặp nhiều may mắn nhé. Năm nay mình nói chung là năm nay anh nói chung là không có gì đặc sắc lắm, hơi fail. Và hy vọng năm 2021 nó sẽ khá hơn. Đâu nhỉ? Cách 700 m người ta. Đây nhé. Vào đi qua cầu thì thịt tí con chim người ta tim. Tết này có game Kenshin này có rất nhiều event. Tết Hải Đăng này, Phúc Lộc, cái này thì qua rồi. Đi trên núi non này, cái này mình chưa làm này. Tết Hải Đăng còn mấy event cày, cái này cũng mệt phết đùa đâu. Nó mới mở cho mình muôn trùng nguyên tiêu với giai thoại Tết Hải Đăng luôn, mình chưa đụng đến. Event này kéo dài 17 ngày đấy. Mà theo như nghe nói của các bạn ở trên các bạn spoiler ở trên Facebook thì cái event này đổi được một con tướng tùy chọn, không biết là 4 sao hay 5 sao đấy. Ô, trên là chim chóc bay đâu hết rồi. Đi qua đây để thịt nó mà. Đợi một tí. Ok. Có vấn đề về âm thanh với hình ảnh như thế nào thì mọi người nhớ để lại ở phần comment nhé, để cho mình biết. Không lại cả stream lại không thấy tiếng, không thấy hình game mình chả nói gì. Thỉnh thoảng mình hay bị thế lắm. Thỉnh thoảng cái máy nó hay đơ ấy, stream nó mất tiếng rồi mất hình, làm streamer nó có sướng đâu. Cứ phải để ý mấy cái này. Ở đâu rồi nhỉ? Chuyện về spawn.
mấy cái nhiệm vụ của ngày này chắc định chả đọc à. Này, thỉnh thoảng lại lặp đi lặp lại một lần mà. Cái gì đấy? Bạn có nhớ tiểu thư Lisa không? Nếu bạn mượn sách từ thư viện của đội kỵ sĩ mà không trả, chức vụ chính thức của tiểu thư Lisa đội kỵ sĩ là gì? Là gì nhỉ? Người quản lý sách vở, người quản lý thư viện. Chính xác. Ngài Kea muốn chức vụ chính ngài Kea là gì? Đội trưởng đội kỵ sĩ à? Đội trưởng kỵ binh. Câu hỏi cuối cùng, bạn biết tiểu thư Amber chứ? Chức vụ của Amber à? Quản quân bay lượn, kỵ sĩ trinh thám. Ôi fail rồi. Làm fail nhiệm vụ biết có được gì không? Được 1.000 thôi ạ. Cái đấy nhỉ. Hello. Tìm được con này đúng không? Đúng không? Màu nè. Ê, vẫn có effect tầm băng. Băng một nước này làm Born of ice and frost. easy. Rồi bây giờ làm nhiệm vụ book gì đấy, bot keeper của Denselev. Thằng này tên gì ấy? Honorary knight. Is something the matter? A stranger with an eye. He was wandering all over Mondstadt at first, which I lost him pretty quickly. Still, as long as Master Jean is here, there's nothing to fear from some suspicious, unusual-looking... That might be true, but if it were up to Jean, she'd take this way more seriously. That is true. But on the other hand, knowing that Master Jean may overreact to the situation is all the more reason to not tell her, no? Anyways, oh yeah, he was at Wagner's smithy for a while before I tried tailing him. He might have said something to Wagner. You should go ask him. Maybe he has more news about our stranger. Nghe nói phim của người lạ đó từ Wagner. Where is Wagner? Thợ rèn à? Nhỉ, cái này tên Wagner. Giờ mới để ý. What? You need something? Here, I remember him. He showed up a few days ago asking to buy... Can't say I've heard of any of the materials he mentioned. He then had a look at the weapons in my shop before leaving. I've heard that he can be found. If the Knights of the Guild want to get hold of him, that's the only place to be. Hello Trà. Em mới chơi game này mới rank 8 á. Ui,
Thế thì cày lên 23 đi em, bởi vì cố gắng trong Tết này cày lên 23 đi, bởi vì cái event của Tết này nó yêu cầu như là level 23 trở lên hay sao ấy. Nghe ngóng tin của người lạ từ Charles. Rank 8 à? Rank 8 thì chắc có lẽ là chưa biết gì về game đúng không? Có gì cứ hỏi anh nhá. Có gì thắc mắc cứ hỏi đi, cái gì anh giải thích được anh sẽ giải thích. Anh level năm mấy rồi mà chơi vẫn ngu á. Mà em thấy cày rank khó quá anh. Cái này có gì khó đâu. Cái này cứ làm nhiệm vụ là rank nó lên mà. Nhầm rồi. Man, take a seat. We have a few specials today at Angel Share. Nếu mà để lên rank nhanh ấy thì một là em cày cốt truyện, cày đến bao giờ không cày được nữa thì thôi. Bình thường trước anh mới chơi ấy thì là anh sẽ cày cốt truyện cho đến lúc nào mà nó yêu cầu anh level cao hơn để làm nhiệm vụ tiếp theo ấy thì anh sẽ thôi không cày nữa, không cày nhiệm vụ chính nữa. Sau đó thì anh sẽ đi cày thêm nhiệm vụ phụ để tăng level, và cày xong nhiệm vụ phụ mà nó vẫn chưa lên đủ level cần thiết để mà làm tiếp nhiệm vụ chính ấy thì anh sẽ đi mấy cái la hoàn, mấy cái kiểu dungeon ấy. Trong này nó có mấy cái dungeon đây này, mấy cái này em chọn cái nào đi. Cái này vừa đi vừa lấy được đồ luôn này. Có những cái dungeon mà chỉ làm được một lần đây để lấy đồ. Đâu nhá, có một cái anh chưa làm ra, mất mẹ đâu rồi. Đấy. Còn hàng ngày thì hàng ngày thì em đừng quên làm mấy cái nhiệm vụ daily nha. Nó có cái daily mission ấy, có cái nhiệm vụ hàng ngày ấy, ngày nào cũng có 4 cái nhiệm vụ ấy, cố gắng làm hết. Bởi vì cái daily mission này là cho em rất là nhiều kinh nghiệm, cực kỳ nhiều kinh nghiệm luôn nha. Đừng quên làm daily mission. Cuối cùng là cái em để ý mỗi cái nhựa này này. Mỗi ngày nó sẽ cứ 20 tiếng ấy, nó sẽ hồi cho em 160 nhựa. Thì nói chung là nói đơn giản đi là một ngày em sẽ có 160 nhựa để cày. Đấy. Thì em cố gắng sử dụng cái 160 nhựa này một cách hiệu quả nhất. Ví dụ như là em sẽ có thể đến cái khu địa mạch sinh thành này. Cái này là địa điểm random, em phải nhìn vào cái map của em. Cái này nó ở map anh nó ở đây, nhưng mà ở map em nó ở chỗ khác đấy. Đến địa mạch sinh thành này thì cày cái quyển sách để lên kinh nghiệm cho tướng này. Còn cái cục vàng vàng này là cày Mora này, mỗi lần được 60.000 Mora này. Và tốn của em 20 nhựa. Cứ làm hai cái này là tốn 40 nhựa rồi. Đấy. Còn mỗi tuần ý, vào đầu tuần nó sẽ reset. Bây giờ là bao nhiêu nhỉ? 3 hay là 4 con boss nhỉ? 4 con boss của tuần. Boss tuần là mỗi tuần là em chỉ đánh được một lần thôi. Để em có thể vào nhưng mà em phải làm xong mấy cái nhiệm vụ để unlock mấy con đấy nhá. Nếu mà không làm nhiệm vụ, ví dụ như là em phải làm xong cái nhiệm vụ chính là đánh con phong ma long ấy, thì lúc đấy sẽ có con unlock con boss tuần là phong ma long. Còn bao giờ làm nhiệm vụ mà unlock sói thì nó sẽ ra sói. Còn bao giờ làm nhiệm vụ của đánh thằng Chide ấy, thằng Tankaria ấy, nó sẽ unlock thằng Tankaria. Đấy. Mỗi con này đánh xong sẽ mất 60 nhựa. Đấy là một ngày 160 nhựa thì em đánh 2 con là mất 120 nhựa rồi. Đấy. Còn con thứ 3 thì không sao đánh. Đấy. Nói chung là trong này nó có những cái nhiệm vụ mà boss tuần này, rồi boss đi dungeon để đi farm đồ với cả đi farm mora với farm sách kinh nghiệm ấy, là kiểu gì cũng tốn của em hết 160 nhựa một ngày. Đấy, nói chung là cứ để ý, đừng bao giờ để cho cái nhựa này nó hồi thành 160, trên 160 nhá. Cứ bao giờ cũng phải thỉnh thoảng, nếu mà em chơi điện thoại ấy, nó sẽ có báo bao giờ đầy, nó sẽ báo đầy. Còn nếu mà trên PC thì anh cứ chơi thì khoảng đầu giờ chiều là anh vào anh check xem là nhựa này đã đầy chưa. Nếu mà chưa thì anh có thể đi chơi một lúc xong anh quay lại anh cày, hoặc là nếu mà đầy rồi thì anh cày tiếp. Đấy, 160 nhựa một ngày.
dùng cho nó khôn ngoan. Vậy anh ơi, giữa Diluc và Mona thì nên chơi bé nào ạ? Chơi cả hai em. Cả hai con đều là tướng 5 sao mà. Đặc biệt là Diluc cực khỏe luôn. Ra Diluc là quá ngon này. Anh ước còn không ra Diluc này này. Đây này. Em nhìn tướng của anh này. Không có Diluc luôn. Diluc không có, Mona không có. Có cả cái bộ đội hình có mỗi 2 con 2 sao. Và con Ganyu với cả thằng Chide. Còn lại là ông Main thì không nói làm gì. No time to lose. Vậy Diluc là hơi son rồi em ạ. Quá son luôn này. Diluc với Mona. Cho này nhiều hero á. Có hero 5 sao thì nó sẽ khỏe hơn, stat nó ngon hơn. Còn hero 4 sao thì nó cũng không phải là yếu đâu, nhưng mà em phải dùng nó một cách thông minh. Còn 5 sao thì nó khá là mạnh rồi, nên là dùng không não chém, lao vào chém cũng được. Nhưng mà 4 sao thì em phải dùng một cách có não một tí. Nói chung là bọn nó cũng 4 sao nó không yếu đâu nhá. 4 sao nó có cái hay của 4 sao ấy. Đội anh vẫn 2 con 4 sao này. What will it be? Grape juice or apple cider? Không có loại rượu nào dành cho tôi sao? Charles, have you seen a blonde stranger who wears an eye patch around here by any chance? That I have. He comes here every night. Just a drink, though. Doesn't order anything. He even sometimes mixes his own drinks after he orders them. Đây là nhiệm vụ chính thì phải. Anh đang để dành nhiệm vụ chính để mà stream. I don't know anything else about him. Chứ không But là from anh his làm lúc selections trước and mixes, I'd say that he's quite the connoisseur. And what's Master Diluc's opinion? Đấy, lão già Diluc này. Why, I just gave it to you. Quite the connoisseur. Investigating everything as always. Guess that's Diluc for you. If you're looking for that gentleman, he ordered some new bottle of wine in advance yesterday. So there's too many raucous patrons on the first floor, so if you want to wait... Lên lầu 2. Đây này có mấy cái con tướng ấy, có một cái con mà anh rất muốn nuôi nhưng mà anh chưa có đủ tài nguyên để nuôi, này là cái thằng Razor này. Razor là một con 4 sao khá là mạnh. Rất là khỏe nếu như mà em cho nó ăn học đầy đủ. Không thua gì 5 sao luôn em ạ. Razor này. Rồi anh rất muốn nuôi thêm cả Ninh Quang nữa, Ninh Quang cũng khỏe. Ninh Quang đam rất là to. Và Sukro cũng thế. Đấy. Nói chung là 4 sao của game này nó không những cái game khác ấy, thì 4 sao thường là sẽ không thể so bì được với 5 sao. Nhưng mà cái game này ấy, thì 4 sao với 5 sao nó gần như là không thua kém gì nhau mấy. Chỉ có là cách dùng của 4 sao nó sẽ hơi, em sẽ phải tính toán nhiều hơn so với 5 sao thôi. Đến ngồi ở bàn sát lan can lầu 2 của quán rượu để chờ. The fuck. Cố gắng trong Tết này ấy, ngồi ở nhà cày lên level 23 đi. Bởi vì hình như là cái event Tết này là yêu cầu là level 23 độ lên ấy. Còn một số cái về bảo hiểm của game này nữa này. Nếu mà em chơi gacha thì em sẽ có làm quen với khái niệm là bảo hiểm. Ví dụ như là đây này, một cái bảo hiểm mà nhìn thấy phát được luôn là cứ mỗi lần dùng 10 cầu nguyện chắc chắn sẽ nhận được những vật phẩm 4 sao trở lên. Đấy là bảo hiểm. Đúng không? Là bảo hiểm. Cái cầu nguyện là cái sao cái này này. Đây, mối duyên vương vấn này. Còn cái bảo hiểm mà phải xem chi tiết một chút. Ví dụ như là khả năng mà ra, cái này em đọc kỹ này, thì khả năng, nói tóm lại theo kinh nghiệm của anh ấy, thì để ra cái con 5 sao ở trong banner này ấy, Xiao là thằng là con banner event, nó chỉ có 2 tuần thôi, nó sắp hết rồi, thì khả năng ra thằng Xiao này ấy, bảo hiểm của nó là 180 lần.
Tức là em sẽ quay, ví dụ anh có 20 cái mối duyên vương vấn nhá, thì anh phải có đến 180 cái mối duyên vương vấn để mà đảm bảo ra được thằng này 100%. Nhưng mà chỉ có là đen lắm thì em mới phải quay đến lần thứ 180 thôi. Bình thường ấy, nhưng mà anh quay mấy con 5 sao ấy thì tầm độ khoảng em quay cái dùng mối duyên vương vấn em dùng độ khoảng 50-60 cái là nó đã ra con event này rồi. Trừ khi nào em đen lắm thôi. 2 lần anh quay 5 sao đều như kiểu như thế. Cả ông Chi Đe, cả em Can You thì toàn quay độ mấy chục lần thì nó ra luôn. Đấy. Đen lắm thì mới đến một lần 180 nhé. Đen vừa thì lần 90. Đâu nhỉ? Đấy là bảo hiểm, đấy gọi là bảo hiểm. Mà banner nào nó là có bảo hiểm của banner đấy nhá, em nên tập trung quay gacha, sử dụng cái mối duyên vương vấn này vào một banner thôi. Tại vì nó có 3 cái banner này, một là banner thường này, 2 là banner vũ khí này, 3 là banner hero này. Thì tập trung quay gacha lấy bảo hiểm của một banner thôi. Như kiểu lúc anh mới chơi là anh quay loạn mẹ hết lên, thế là bảo hiểm của anh nó cứ mỗi nơi một tí ấy. Thế cho nên là đến lúc sau quay nó rất là mệt. Cứ mỗi nơi một tí, mãi về sau mới lấy được bảo hiểm. Bây giờ em có ít gacha, em có ít mối duyên vương vấn thì em tập trung vào một banner thôi. Lấy được con hero ngon thì mới quay sang banner khác. Đấy, kiểu như thế. Nói chung là trò này cũng nhiều thứ hay. Mối duyên vương vấn. Cái mối duyên vương vấn của banner thường thì nó lại dùng cái loại khác. Đây, nó lại dùng cái loại này cơ, mối duyên tương ngộ. Nếu mà mới chơi ấy, thì nó sẽ thưởng cho em một đống mối duyên vương vấn với mối duyên tương ngộ. Nhưng mà sau này như anh ấy thì em sẽ phải sử dụng nguyên thạch để đổi ra mối duyên vương vấn hoặc là mối duyên tương ngộ. Nguyên thạch này lấy ở đâu? Nó lấy ở những cái nhiệm vụ mà em sẽ làm ấy. Nhiệm vụ hàng ngày này, nhiệm vụ chính này, nhiệm vụ phụ này, những cái hòm rải rác ở trên map này. Em đi mở map em sẽ thấy những cái hòm mở ra thì nó sẽ có một ít nguyên thạch. Và cứ tích nguyên thạch này xong rồi đổi ra mối duyên vương vấn hoặc mối duyên tương ngộ. Đổi ở chỗ cửa hàng này, góc bên trái màn hình. Đấy, rồi có shop này. Đây. Sử dụng nguyên thạch để đổi mối duyên vương vấn, mối duyên tương ngộ. Cái này là cái anh hay dùng nhiều nhất. Còn mấy cái shop này thì sau em tìm hiểu thêm cũng được, chưa cần thì tìm hiểu lắm. Đấy, anh hướng dẫn mấy cái cơ bản. Cái này nó có nhiều cái để nói lắm, cho nên là cứ từ từ, không có gì để vội. Không phải nói nhiều quá là em lại tẩu hỏa như ma chết. Nói chung là lần đầu tiên anh gặp một cái game mà có hình ảnh anime nó cũng tương đối đẹp như này, mà lại nhiệm vụ với cả hệ sinh thái nó khá là rộng lớn. Cái nhiệm vụ này cứ bắt tao đi ra đi vào nhá. Tìm mục tiêu trong khu vực này, lên đến ngồi ở bàn sát lan can cầu 2. Sát lan can ở đâu? Đây à? Welcome, sir. The wine that you previously ordered is here. Đây là nhân vật nhiệm vụ đây rồi. Thằng này sẽ là thằng tướng vẫn chưa có banner cho thằng này, nhưng mà nó đã mở nhiệm vụ trước cho ông này rồi để làm quen. Xin chào khách, rượu mà ngài đã chuẩn bị xong. He's really here? Let's Đây go là Paimon, downstairs and have a look. thức ăn dự trữ của mình. Đến lầu 1 của quán rượu tìm người lạ đó. Người lạ ơi, đâu nhỉ? Đây. Đang hỏi chấm nhìn dị đấy. Đấy, hỏi chấm cái gì? Xin chào, tôi là nhà mạo hiểm của hiệp hội nhà mạo hiểm. Nhớ nói gì được?
Xin chào, tôi là kỵ sĩ danh dự của đội kỵ sĩ Tây Phong. Wow, he's got no intention of paying us any mind, huh? Tôi A là traveler, người- you say? Why are you traveling? Ê, ngầu lòi. Well, that's as good a reason as any. Sit down over there, then. So, guess we've broken the ice. What a weird guy. Ok. That little one beside you. Thực phẩm dự trữ. It's not true, and you know it. It's indeed a good thing to have someone accompany you on your travels. My name's Dainsleif. I suppose you have some business with me? Thực ra thì tôi hy vọng có thể mời bạn đi mạo hiểm cùng với chúng tôi. Sure. He was so cold just a moment before. Hyman's got a bad feeling about this. But I will require advance payment. Ôi, nó bắt mình trả tiền kìa. 500 mora and 3 answered questions. The 500 is a one-time fee, and we'll settle the questions in a moment. That's it. Well, now Paimon's got a really bad feeling. That kind of compensation can't be right. Ah, thank you. Now, as for my questions, I'd like you to answer them here and now. Trả lời sai thì sao? The answer to a question says nothing about right and wrong, only about differences in attitude. I only wish to know what your choices are. Question 1. The crisis Mondstadt faced was resolved by an alliance between yourself and that Animo Archon who calls himself Venti. Who, in your view, was the key to ending that crisis? Tại sao bạn biết Venti? I know everything that I should. Well, answer the question. Is that your answer? Question number 2. Rex Lapis, who has defended Liyue Harbor for millennia on end, used his gnosis to lay down a contract to end all contracts, of which the stipulations are still unknown. Who do you think will defend Liyue Harbor in the future, now that they've lost their deity? Không có option Ninh Quang à? Ninh Quang mới là đáp án đúng chứ. Tất cả người dân của Liyue. Thất tình. So that's your answer? Now for my final. This world has people who gained visions and those who did not. Which of the two do you think hold more importance in the eyes of the gods? Người có vision. So, this is your answer then? Đấy, này bị thiểu à? As I thought. You really are similar to her. Bạn nói ai? I'll take that 500 mora. And now I also understand your views on this world. As we agreed, you may now commission me. That said, I only take commissions related to the Abyss Order. Giáo đoàn cực sâu. Like you, I am currently on a journey. You intend to find your sibling, while I wish to oppose the Abyss. Ugh. Those creatures that serve the Abyss are the fangs and claws by which the Order spreads chaos. I have come to Mondstadt this time while on the trail of an Abyss Herald. An Abyss Herald? Sứ đồ An vực even sâu. more twisted abyssal being. One that commands the Abyss Mages. Oh, that's right! We've just been fighting against the Fatui and Liyue, who are human too! We haven't encountered the non-human Abyss Order at all! There's some reason behind that, I'm afraid. It's possible that they may have been under orders to redirect your path. Chúng bị ai đó ra lệnh cố ý né tránh Oh, bạn. that does sound pretty dangerous. Maybe they're looking for a better time to ambush us or something. Uh-huh, we're super duper strong! That manner, it's just like hers.
Cô ấy là ai? Well then, let's go see for ourselves, shall we? According to the leads I have on hand, the Abyss Order has re-infiltrated the Temple of the Falcon. Let's meet up at the temple. Perhaps your questions about the Abyss will be answered there. Ok. Đến đền chim ưng Tây Phong. Có một số bạn chơi game này mà kiểu làm mấy nhiệm vụ cốt truyện mà cứ ấn skip ấy, xong cuối cùng đéo hiểu mẹ gì về cốt truyện cả. Nhưng mà mình thì lại là người kiểu muốn đọc cốt truyện của game này nó là cái gì, và mình chả bao giờ skip cả. Nhưng mà đến cuối cùng thì mình vẫn đéo hiểu. Ok, cái gì đây? Ô, đền chim ưng. Ô, đi bí cảnh à? Lạ ta. Đây rồi. Ui, thằng này cao thế. Cao ngang khí đè mình. This abandoned temple does bear some marks of the Abyss. The Falcon of the West. Though it can soar in the wind, it ultimately does not but hover under the light. Oh, it's nothing. Let's head inside. Ok. Quả anh trong này anh biết mạnh thôi. Ô. Mình đã vào cái chỗ này bao giờ chưa nhỉ? Tung tích vực sâu, cấp độ đề xuất có 28 rồi à? Ô, sợ thế nhỉ? Bựa đấy nhỉ? Nguyên tố đề xuất là có băng này, có Gendu rồi. Thôi vào khiêu chiến luôn. Có cần trong main không? Có được dùng ông Slendev kia không nhỉ? Không biết skin của ông ấy là gì. Không được rồi. Thằng này là hero vẫn còn đang The scent of the Abyss is getting stronger. It's not far now. Paimon wonders what the Abyss Heralds look like. Do they look something like the Abyss Ôi, nó cũng khỏe Mages? này. Không hiểu Let's đâu. head further in first. If we do see that creature, that'll spare me the explanation either way. Ôi, sao nhạc bé nhỉ? Đi mấy chỗ này thì nhìn xung quanh kiểu gì nó cũng có mấy cái hòm Someone đồ. needs assistance. Bỏ lỡ là không bao giờ lấy được đâu. Mấy cái bí cảnh này như chỉ đi được lần thôi. Bí cảnh nhiệm vụ ấy. Nên phải rà soát xem có hòm mà phải húp ngay. Nếu không là không bao giờ húp được nữa. Bắn vào này. I must leave no stone unturned. Someone out of the frying pan. Như là em thấy đấy, như là mọi người thấy thì con chi đê này của mình level 90 rồi, đam nó vẫn còn hơi phế. Đơn giản là bởi vì chưa có đồ xịn. Trò này nó phải có cày lên thánh dị vật, có mấy cái stat, mấy cái chỉ số xịn tí thì mới ngon. Đang dùng tạm mấy cái dị vật lắm rồi. Cái này có cái hòm này như tàng hình. Someone needs assistance. Ý quên. Còn không. Đấy. Ngon đấy. Mở hòm ra nó được 2 nguyên thạch. Mấy cái hòm ở trên map bình thường nó cũng sẽ như thế. Lên. This is long overdue. Ulti.
một cái hay của cái trò chơi này ấy, đó là nó có phản ứng nguyên tố. Ví dụ như là phản ứng của giữa băng và nước, băng và điện, rồi là băng và lửa. Mỗi cái nó sẽ kết hợp lại với nhau để gây đam cho con quái mình đang đánh. Thì giống nó gọi là phản ứng nguyên tố ấy. Nguyên tố thì nó sẽ nảy đao của mình lên to hơn. Trước có một cái game nước ngoài mà gần gần giống game này, đó là game Legend of Zelda. Nó bảo là cái Genshin này copy hoàn toàn Legend of Zelda, mình thấy đúng thật, chả khác mẹ kìa. Nhưng mà cái Genshin này nó có cái sáng tạo hơn, đó là có cái hệ thống thánh dị vật, rồi là hệ thống đồ ấy, hệ thống skin và hệ thống phản ứng nguyên tố, hệ ngũ hành ấy, kim. Hiện đang mới có băng, hỏa, điện, nước, chưa có thổ, chưa có mộc, còn thiếu một hệ mộc nữa. Mộc cũng chưa unlock. Đây này, hiện trước mặt mình đang là một con Hirichun nước, phù thủy, nước và lửa. Thì nếu muốn phá cái được bao bọc với cái giáp lửa với giáp băng, giáp nước, thì mà để mà phá được cái giáp lửa này của con Hirichun lửa này nhanh hơn thì phải dùng những cái con mà có skin hệ nước, ví dụ như con chi đe này là hệ nước. Đấy, phá được cái giáp của nó thì mới giết được nó, chứ còn không thì con Access denied. dùng con hệ nước thì phá giáp của con này rất là nhanh. No time to lose. Nhưng mà ngược lại nếu mà dùng hệ nước để đập hệ nước thì nó chả ăn thua gì cả. Ui đấy, để phá được cái giáp nước này phải dùng hệ lửa, hệ nham. Steady as stone. Nham của hầu gái nội lê. Con hầu gái này là y hệt con Chubi ở trong Nier Automata luôn. Hệ nham nó như kiểu một cái hệ tách biệt ra khỏi mấy cái hệ trong game ấy. Hệ nham là một cái hệ khác hoàn toàn so với nước, lửa, băng và điện. Nó sẽ thiên về hướng cân bằng nhiều hơn là kiểu phản ứng nguyên tố. Ví dụ như là em có thể dùng những cái con nhân vật có tính nham này để phá giáp của cái con mà từ các hệ khác nhau. Mặc dù tốc độ phá giáp ở đây chậm hơn cái việc mà dùng con hero hệ nước phá hệ lửa, nhưng mà sử dụng hệ nham để phá thì nó sẽ còn hơn là không có. Like that herald might have already left. The abyss. It is chaos, and it is also destruction. It is a morass of inconceivable madness that encroaches upon this world's very foundations. That is why even the Dragon of the East, a servant of a deity, was unable to resist its corrosive powers, and the creatures of the abyss desire nothing less than the overthrow of a world ruled by the Archons. You seem to know a lot about the Abyss game. Well, we do have some history. I suppose that's as far as chit-chat goes. We should head to Wolvendom. Judging by the traces I'm following, their next appearance may be within the terrace. Perhaps we may find our Abyss Herald there. Ok. Đấy, đánh xong cái dungeon này thì được một dương siêu cấp. Trong đó chứa sách để lên level. Someone needs assistance. Vào đây quạt trả còn gì này. Chưa ra vội. Hết rồi.
Kiếm nguyên thạch hơi ít á. Xong nhiệm vụ thì nó sẽ có thưởng riêng, còn mở hòm thì đúng là nguyên thạch hơi ít rồi. Nguyên thạch nó là cần câu cơm của cái game này ấy. Bởi vì nó quyết định rất là nhiều. Nguyên thạch ở đây nó quyết định tương đối là nhiều việc mình có grow ra được tướng hay không. Cho nên là chính vì kiếm cái nguyên thạch nó tương đối ít, nếu mà cày free to play ấy, thì kiếm nguyên thạch nó sẽ hơi chậm. Cho nên là nhiều thằng nó lắm tiền nó sẽ nạp tiền vào để nó mua nguyên thạch, đỡ phải cày. No time to lose. Đây là một trong những cái cách kiếm tiền của cái hãng MiHoYo, cái hãng làm ra cái game này. Anh thì là hệ chơi free to play cho nên là vẫn chăm chỉ đi kiếm nguyên thạch thôi, No time chứ to không lose. nạp tiền để lấy nguyên thạch. Đâu nhờ cũng nạp tiền đâu. Có cửa hàng này. Đây cái thẻ tháng, cái này gọi là thẻ tháng, 109.000 một tháng, thì mỗi ngày nó sẽ tặng em 90 nguyên thạch và nhận ngay 300 cái gì đây, quên mẹ đấy. Đấy, mua đi, nạp tiền đi, nhiều tiền lắm. Đấy, đây, cái này gọi là đá sáng thế. Đá sáng thế này sẽ đổi được ra nguyên thạch. Đấy, sử dụng đá sáng thế để hỗ trợ mình đổi ra được mấy cái này. Đổi ra cả nhựa hay đá. Được nha. Rồi, không có tiền không chơi, tôi chơi free to play thôi. Rồi, thanh thể lực nó đang sụt này. Chờ cho nó hồi thể lực thì mới bay qua được đây, không là ngã sắp mặt lồn. Ấy, chết rồi, mình lại nói bậy à? Thì ban kênh chết. Well, we're in Wolfendom now. Think Dean's waiting for us up ahead? We should meet up with him quick, in case the wolves decide they don't like him. Chính vì cái game này nó hay cho nên là nó có một cái lượng ở Việt Nam, nó có một cái lượng fan rất là đông đảo. Nó như là game LOL với cả mấy cái game hot ở Việt Nam ấy. Những cái page Facebook group ở trên Facebook nó có khoảng mấy trăm nghìn người tham gia chơi cái trò này. Chính vì vậy mà có rất nhiều thành phần cực kỳ toxic luôn. Lord of Wolvendom, sharp of fang and keen of claw, and yet dwelling here only. No, nor does it know me. I only know these things because a previous traveling companion of mine once... All right. Không, cái này là Let's go see if that Abyss Herald... YouTube ấy, nó quét được là... Nó quét anh đang nói gì ấy. Nó thu âm giọng của anh mà. Nó sẽ quét được là anh nói bậy hay không. Indeed. See that? Floating above Có the những flames? video mà kiểu như là anh nói bậy nhiều quá ấy, nó sẽ đánh dấu là nghi ngờ không cho kiếm tiền. Knowing what I do of the Anh toàn Order's phải, habits, they've probably left similar marks behind elsewhere. Kiểu như là kháng nghị ấy. Let's have a look nearby. Thôi nói cái là việc của giáo đoàn thì có lẽ tự quanh đây tìm thử xem. Mình nói gì là YouTube nó biết hết đấy, không đùa đâu. Bởi vì mình nói nhiều trong video ấy, nhiều khi nói bậy quá nó sẽ tắt kiếm tiền cái video đấy, rất là mệt. Do you think that those monsters by the bonfire are under the Abyss Order's control? Looks kind of scary. Let's Đến beat đang him lãnh up tìm first. manh mối giáo đoàn vực sâu đây rồi. Vào mồm này. Giết con nào trước kìa. Eat this! Ai ạ? Blaze over. I
I must leave no stone unturned, as a good knight should. Chúc em. Bye bye. Chúc em có một kỳ nghỉ Tết vui vẻ. Còn đến Tết mình nhớ là mình chưa chuẩn bị cái gì hết. Steady as stone. Oh, that's it. Let's go check out that bonfire. Looks like this bonfire's also got something to do with the abyss. Đám lửa. Chưa đọc xong nó mất rồi. Someone needs assistance. Leave it all to me. Access denied. Con chi đê này được cái chém rất là nhanh. Someone needs assistance. I'll catch up. I'll catch up. Someone needs assistance. There's another one of those bonfire spells. Looks like the abyss really has been around here. Yikes. Điều tra. Where do these monsters pop out from? Let's clear them out, and quick! No time to lose. Yeah. Con này phế đấy. Chim đen nói chuyện với tên Slave. Được chưa đâu? Đợi tí. No Treo time to phim tí lose. nhà. Có khách. Anh em đợi tí nhá. Không đánh sói đâu. Đây rồi. Have you finished searching? I searched around these parts and found some signs myself, but they were left behind by abyss mages, and there was no deeper abyssal power to them. It seems that even an abyss herald would not wish to make trouble with the Wolf King of the North. We should leave as well. If there's anything praiseworthy about that old wolf, it's his territorial nature. But now we're out of leads. No. There is one more place we... Let's get a move on then. I'll wait for you at Storm Terror's lair. Đến phế tích Phong Long. Ủa sao toàn ra mấy cái địa điểm ấy nhỉ? I've heard about what happened to you during Mondstadt's crisis. When you came, this place was known as Storm Terror's lair. But I suppose that this place is more lair than Storm Terror at this point. In fact, if my memory serves, this ruin has had largely nothing to do with that dragon for a long time. The first time I laid eyes upon the ruins of old Mondstadt, the Dragon of the East had yet to fall.
much less come to nest in this place. Huh? But Paimon remembers that Dvalin first got in trouble hundreds of years ago. Don't think too much about it. Do you remember the light actuators that once sealed this ruin? If the Abyss Order is interested in this location, then they will not neglect those mechanisms. Let's go see what the situation is at those light actuators. Vào phế tích Phong Long. No time to lose. Sao cái nhiệm vụ này lại liên quan đến phế tích Phong Long? Tại sao cái nhiệm vụ này nó lại liên quan đến phế tích Phong Long ta? Làm sao vào? Ui, ít. Look! There are lots of monsters gathered over there. Đang dãy vùng gì đây? Có phải đánh nó không đây? Đánh đối tượng thân thiện. Đang chiến đi. No time to lose. No time to lose. Đây à? Kìa này. Được của nó. À, hồi máu à? Hồi máu với tôi này. Đâu không có lửa chém con này hơi thốn đâu. Chết đi, một. Không quan nổ đam. Siêu tốc đánh luôn. Riptide. Ui, beast. Nice and spiked. I must leave no stone unturned. No touching. So in the end, we still couldn't find that Abyss Herald. Bummer. I wouldn't call not having to gaze upon such a creature a shame exactly. Still, I do believe that you will come across one eventually. No, you're right. If it's a really powerful monster, it would be best to go around it. How good it would be if all perils one encounters in their journeys could simply be solved by going around them. Once upon a time, yes. I simply have experience from adventuring together with that traveler. You know, Dane, you keep talking about that person this and that person that. Where are they now, anyway? She no longer travels. I'm afraid that traveling can be too exhausting at times. Oh, is that how it is? Well, why are you traveling alone then? I still have some things left unfinished. Yep, and it's good to have a home to come back to, isn't it? Hey,
once you find your sibling, we should find a place to stay too, shouldn't we? Mondstadt's Fisherman's Toast is pretty tasty. Either way, we should settle down in a place. Home. Well, it won't be too late to think about where you stay once your journey reaches its end. While you're still traveling, you should... Huh? What's familiar? A familiar feeling, you say? It could be someone you know well. Whichever it is, we should see it for our... We can reach the top of that cliff from over there. Let's go. Tự nhiên ngửi thấy mùi gì đấy. Jane moves really Bây giờ fast, doesn't phải he? đi xem nó Let's use that làm wind gì. current nearby. Holy shit, bruh. Catch up. Bruh. Sao mà trèo nó lên đây? À kìa. Chỗ kia có cái cột gió này. Cause we're living in a world of fools, breaking us down, and they all should let us be. We belong to you and me. Là thằng này mà. Sao bro? Can you still sense that familiar feeling that you... But it doesn't feel like there's anything around here. No monsters, no people. Indeed. There doesn't seem to be anything strange about this place. It doesn't look any different from the last time I was here. My traveling companion brought me here on our previous journey. So, Dane, what about you? What's... Me? I no longer remember. I merely followed that person around on that journey. That's all there was to it. Huh? A ruin guard's footprint. A ruin guard was wandering around here? Đi theo Dan Sleeve. Thằng này làm gì bí Peace ẩn to be này? found, even for a single dandelion. Lên phía trước quan sát bồ công anh. Đâu nhỉ? Nhìn đéo kỹ ấy. What's gotten into you? You were just spacing out. Huh? You mean your sister? But how could that be? You only touched that dandelion for a second. Perhaps that dandelion bears some sort of scent that only you recognize. As for why, has it perhaps experienced something related to you? You're saying some real confusing stuff. Paimon doesn't get it. Do not rush. Vexation and anxiety are the enemy of rational thought. Your journey has only just begun, has it not? At least you now know that she is still on this world. At this time, the most important thing is the journey to find her itself. Nhất định tôi sẽ tìm được cô ấy. Yes, and this is something you must keep in mind as the meaning behind your journey. May you find your kin at the end of that journey. Well then, Huh? You're leaving? Already? only for now. Don't worry, we will meet again. Khiếp, thằng này kỳ bí quá, ông chưa biết skin nó là gì. After all, I did take 500 mora. Hoàn thành nhiệm vụ, chương 1 màn 4. Vận mệnh chuyển rời. Ok con dê. Ít xong làm xong được có tí thưởng cái này. À đây rồi. Thế chứ. Cứ tưởng đéo được gì. Bị thác mỗi ngày.
Về lấy thưởng ủy thác mỗi ngày nha anh em. Ad Astra Abyssosk. Welcome to the Adventurers Guild. Ad Astra. Nhận phần thưởng. Ô, lên năm 3 rồi này. Ngon. Mình xin. Ad Astra. Không cho thằng bên này đi khai thác đá được nhỉ? Mora vẫn là trên hết. Không có gì ngon hơn nổi Mora hết. Fish. This time the wind blow. When you're high up, Bèo, everyone can bèo hear đeo you. bèo bèo. Bèo, bèo đeo bèo bèo. Bèo, bèo đeo bèo bèo. Bèo, bèo đeo bèo bèo. Làm cái nhiệm vụ thôi. Tinh nguyệt mê hoặc nhân tâm. Đâu nhá. Ra tận Liyue cả. Đây như gần đi. Được thành tựu gì? Gì đây? Kiểm tra xung quanh nhà trọ Vọng Thư. The fuck? Is it just Paimon, or is there something weird about those hilly trails over there? Trên người thoát ra tà khí. Paimon thinks so too. We've seen plenty of hilly trails before, and they're always the bad guys. But this? Uh-oh. This is right by the Wangshu Inn too. The guests are in great danger. Now that we've seen it, if we don't do anything about it, Paimon will feel really guilty. Tidal wave. No time to lose. Ta. Ta. Chết đi. Xong. These super evil hilly trolls are more difficult to defeat than the usual kind too. Đâu, thấy vẫn thế mà. Hey, seems like people are gathering over there. Wonder what they're doing. Whoa! See that guy in the mask? He scared off all the hilly trolls. Oh,
You mean like Xiao? Now that you mention it, this guy's mask is... But the magic he was using seemed even more adeptus than Xiao's. Shall we go say hi? Adepti nghĩa là tiên. Ahem. Hello. Please, if you're here to thank me, there's no need. Cleansing the world of evil is the duty of the Adepti. Think nothing of it. Tiên gia. Wait. Who are you? One had assumed you were followers, but on closer inspection it seems that we have not met. My name's Paimon, and this is my sidekick. One sees. One too shall introduce oneself, for it is good manners to comply. The one before you is the Adeptus, Master of Stars, though one is better known to one's followers as Star Snatcher. One descended from one's mountain abode to cleanse the world of evil, whereupon fate saw fit that our paths should cross. Our wishes? Paimon thought that the Adepti and Levi were just really good in battle. You mean you can grant people's wishes too? There are different levels of Adepti. Are not the stars loftier than the mountains, clouds, and moon? Yet, it is unbecoming of an Adepti to boast of one's powers. One would have you first speak to one's followers. Nói chuyện một tín đồ, tìm hiểu tinh nguyệt. Đéo. Have you seen the Này như Master kiểu of bọn Stars fan in cuồng cái phó action? này. His power truly hails from the divine. I believe that now. There is finally... Watching him use his magic is all the proof you need. Not long ago, I sought some medicine from him on behalf of my ailing father. The difference with Boo Boo Pharmacy, once it was boiled and ready, it gave off this really ethereal mist. Seemed pretty adeptal to me. Adepti medicine is surely the most potent. Sure, you have to make some sacrifices if you seek help from an adeptus like the Master of Stars. Nghe thằng Adepti này fake kiểu gì nhỉ? The Millilith don't really need to do shifts when the Master of Stars is around, do they? I'm a merchant, and I had an especially valuable batch of goods that needed transporting recently. So I asked the Master of Stars if he would make the journey with me, as presumptuous as that was. Reason being, monsters run a mile as soon as he so much as holds up his talisman. We didn't have the slightest bit of trouble the whole... It didn't come cheap, of course, but then soliciting the services of a god is a monumental of... Finally, a life full of hope and purpose. Oh, are you believers too? After my fiancé had been left, I cried every day. But then I turned to the Master of Stars for help. At his suggestion, I started burning paintings of my fiancé and casting the ashes into the ocean. I can't explain it, but it really worked. I know in my heart that he'll return. This is not some sort of positive thinking. I'm so overjoyed that I gave a portion of my wedding budget to the Master of Stars as an... What do you think? One's adherents may exaggerate a little, but surely you jest. There was once a senior adeptus, Xie Wuliang, known to the people as Liangzi. He said this: all things are connected. That which mortals call imagination is merely the bridge betwixt the spiritual and the material. In other words, their wishes are already on the path of transitioning into reality. Does this make things clearer? Nope. It makes them way more complicated. But basically what you're saying is that their wishes can come true, right? Indeed. You are perceptive, my diminutive friend. Okay. So we
one other question. Oh? You need but ask. Hey, isn't that a bit inappropriate? Indeed, it would be inappropriate for one to remove one's mask. One wanders among mortals, doing good and cleansing evil. One reveals not one's visage to avoid further disturbance to this realm than is necessary. Ah, got it. Now then, what are your wishes? One senses that a tragic tale lies behind this wish. So be it. This wish is not beyond one's power to grant. But first, one must see some proof of your faith. What's that supposed to mean? The way of the Adepti cannot be grasped from words alone. One must seek the profound truths that lie beyond them. Should... What do we do? Paimon doesn't understand him at all. Oh, that's right! Some of those believers mentioned that they had to pay a pretty sum for the Adeptus' help, didn't they? Well, Paimon's not forking over anymore, and we don't have anything valuable enough on us. You don't even have a vision. Hey, why don't we make him a tasty snack? No one can resist the temptation of good food. Yep, a tasty snack is sure to work. Why don't we head over to Wanwen Bookhouse and see if they got any new recipes in? So, you'd like a copy of Yaksha's The Guardian Adepti? Yes. Here, and keep the change. Oh, aren't you generous? Thank you for your patronage. Hey, isn't that, Star Snapper? What a coincidence running into him again. Did you hear the name of the book he just bought? Was it Yaksha's The Guardian Adepti? Well, anyway, it was definitely a book about the Adepti. Why would an Adeptus want to buy a book about himself? Thằng này fake rồi. Really? What's so fishy about him? Game này là Genshin Impact bạn nhé. Hello Trung Đỗ. Huh. That's a good point. None of the other Adepti we've met seemed like they needed anything from anyone. Paimon thinks we should check out that book. Maybe we'll find out something about this guy that we can use. Nói chuyện với Li Fang hỏi về tình hình của hộ pháp tiên chúng dạ xoa. Mẹ, thằng này là tiên fake rồi. Đâu nhỉ? 7 mét. Ấy. So, are you buying or not? Hey there! We'd like a copy of Yaksha's The Guardian. Huh. Since when did that old chestnut become a... You're a rare breed of youngster if this is what you like to read. But you should be able to find a copy somewhere on that shelf over there.
Ai bán sách bắt đi mình. Bán sách bắt mình đi tự tìm kinh nhá. Thấy con mẹ đâu. Tìm hộ pháp tiên chúng dạ xoa. Trong lúc tìm mình sẽ múc hết tất cả những quyển sách có ở đây. Thấy rồi. This is the one. Let's see what it's all about, shall we? In ancient times, Liyue was a land of misery, where the shadow of evil loomed large. As slain gods festered, their vengeful wrath cursed the world, manifesting in infernal forms. When demons stirred, miasmas, monsters, and mutations infested the land. Then Rex Lapis summoned the Yakshas to vanquish the demons. They swore an oath: restore order through slaughter, purge evil through battle. To this we dedicate our lives. Eons of bloodshed later, karmic debt weighed upon them, phantom wrath seeping into their broken souls. They went mad with fear, turned on each other, or succumbed to the darkness. Of the 5 foremost Yakshas, death came to 3, while the 4th vanished without a trace. In the millennia since, one conqueror of demons remains the sole surviving Yaksha in the mortal realm. And only on moonlit nights, in the glow from Guyon, and in the sound of the Dihua flute, is his memory preserved. This book is about the Yakshas, a group of adepti who defend Liyue. Seems like a pretty niche topic. Was there anything that stood out to you? So, there used to be 5 main Yakshas, but supposedly only one of them is still alive today. Do you think that it could have anything to do with that Star Snatcher guy? No, surely not. He doesn't exactly give off the impression that he's been suffering for thousands of years. The book says that the wrathful spirits of the gods defeated during the Archon War can sometimes cause plagues, monsters, or mutations. All of which sound pretty horrendous. Hey, wait a second. Paimon wonders if... Do you think those super evil hilly churls we saw earlier were the mutations that the book's talking about? The book says that the Yakshas, after fighting against the wrath of the gods for thousands of years, became bound by karma. Poisoned by the hateful thoughts of the gods, the Yakshas would often descend into indescribable fits of terror, rage, or agony. It's so tragic. After everything they went through in all of their years of protecting Liyue, they got no reward and had to deal with so much suffering instead. Holy shit. Yep, Paimon thinks we've already summed up all the key points. So back to the matter at hand. The things we need answers on are 1, where did those super evil-looking hilly trolls come from? And 2, what does Star Snatcher have to do with the Yakshas, right? Now to head back to where this all started and commence our investigation. Let's part the fog of mystery that hangs over Dwayne Karst and let the truth shine through in its full glory. To be honest, Paimon actually hopes he is a real Adeptus. His exorcism technique seemed real enough at least. But if we get our hopes up, there's further for them to come down. So it makes sense to investigate thoroughly first, just to be sure. Alright, let's head back to Wangshu Inn! Nhiệm vụ này là gì đây? Về nhà trọ vọng thư tìm. Ok, về thì về. Nhà trọ vọng thư.
No time to lose. Lại đánh với thằng quỷ tiếp. Adepti. Adepti trong tiếng Anh là tiên. Tiên hay dạ xoa nhỉ? Flee at my command, foul demon. Flee! Why won't you flee? Thằng này fake rồi. Uh-oh. Looks like Star Snatcher's in trouble. And there are innocent bystanders here too. Này để mình ra tay rồi. I must leave no stone unturned. Out of the frying pan. No touching. Tidal wave. Tiên này. Tiên mới chắc không tiên. Chém phát chết luôn. I don't get it. Why didn't the Sigil of Permission do anything? Has the evil aura of these hilly churls grown in intensity? Sigil of Permission, huh? Now why does that sound familiar? Right! It's a keepsake of the Adepti. Tín So vật it của must tiên nhân. still contain traces of their power. No wonder he was able to scare those monsters away early. What are you two babbling on about? One is merely underslept, meaning that one's adeptal power is not in full flow. Were one but given another opportunity... Well, as it happens, there goes another bunch of evil hilly churls over there. Should we leave them to you then? One suddenly feels ill at ease. Surely one Fake has vãi cứt. overexpended one's adeptal powers. Otherwise, one would surely purge these infernal beings at once. So you were just bragging after all. Come on, Traveler. Looks like it's up to us. Use your elemental sight and hunt them down. Tín đồ nam. Vũ điệu xua đuổi tà ma, dùng góc nhìn nguyên tố truy tìm Pirichun tà khí. Ok men. Góc nhìn nguyên tố đâu. Đây không phải là Pirichun tà khí. Nhưng mà mình sẽ chém chết nó. Trong này có cái gì đây? It's that sao kìa. conqueror of demons again. No wonder. Paimon was just wondering. It's you. I remember Hello you. Quang Anh. Chào em. I was purging some living beings that had been tainted by the demonic. Huh? He isn't usually this polite. But you are exorcising demons. How is that causing trouble? That is because the changes that occurred in these monsters stem from me. Or more precisely, from the karma I have accumulated. Chúng nhiễm nghiệp chướng của tôi. Mutations? Karma? Does that mean... Nhưng trong hộ pháp tiên chúng dạ xoa từng nhắc, sao chính là vị dạ xoa cuối cùng. Yeah! Paimon remembers that Xiao is also called the Vigilant Yaksha, isn't he? So that means... Oh, poor Xiao! Chúng tôi vừa biết được quá khứ của bạn qua sách. I see. You must mean that piece of literati fan fiction from a few hundred years ago. All things are impermanent, and to exist is to suffer. Vậy cái mặt nạ ngay sau đít We vẫn chối được. Yakshas have no need of sympathy or tears. My comrades who have passed on would see your tears as a stain upon their legacy. Oh, I'm sorry. It matters not. In any case, I am on my way to purge a cavern of demonic influence, so we shall part ways here. Wait! Take us with
you will be a big help. Paimon promises. No need. I'm used to fighting alone. And in any case, these mutations originated from me to begin with. Well then... Oh, consider it Paimon's penance for being accidentally rude just now. Please? Well, come on then. So, Xiao, you've been suffering from the bad karma all this time? Suffering is my price to pay for eons of endless slaughter. I have come to accept this. But in recent years, other living things have suffered, when the burden should be mine alone to bear. I must reflect on this. Thằng này là tiên với dạ xoa các kiểu mà nhìn bé tí như trẻ con. Rồi. Vào luôn, vào luôn. Oh, this place gives Paimon goosebumps. I will use the ritual known as the Bane of All Evil to relieve this place of its karma. Tôi sẽ dùng vũ điệu trừ yêu để diệt trừ nghiệp You must chướng. remain calm. Do not allow yourself to be affected by the lingering wrath of bygone gods. Evil conquering. What the fuck? Hiệu quả của cốt truyện đặc biệt. Bị ảnh hưởng bởi nghiệp chướng ma thần tích tụ ở đây, Xiao sẽ duy trì trạng thái vũ điệu trừ yêu trong toàn bộ quá trình, do đó sẽ không ngừng tiêu hao HP. Ngoài ra, do ảnh hưởng của nghiệp chướng ma thần thì Xiao gây sát thương lên địch có thể hồi phục HP. Ok. Bị trừ máu liên tục ạ, bye. Cảm giác giống quay lại cái khu băng quá. Rồi, chém rồi. Khỏe đấy. Sẽ bị đúng rồi. Sao E của nó hồi lâu đấy nhỉ? The power you got for being a vigilant Yaksha, right? I must just realize that you only wear your mask when you're fighting the bad guys. But that Star Snatcher guy wears his mask the rest of the time too. Star Snatcher? I am aware of no adeptus by such a name. So he is a fraud! Well, we'll continue this discussion later. You should focus on your battle for now. Chết. Thằng này đeo mặt nạ mà khỏe vậy. Mỗi tội là bị mất máu. Skin đẹp thì đùa đâu. Nhưng mà cái này phải có mặt nạ thì mới đẹp như này. Bình thường cũng chả đẹp. Được cái nhảy thì thôi rồi luôn. Giờ sao? Khỏe vãi cứt. Ây à. Lên. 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 Lên.
Hai e phát chết luôn. Thô bạo vậy. Useless. Người ra rồi mười mấy nghìn. Worthless. Ôi. Worthless. Đứng yên thế tao. It is good that we came here. An unusual number of living things had fallen under infernal influence. Had we not arrived in good time, the consequences would have been unthinkable. Now, this Star Snatcher you speak of, what is the situation? Ooh, Paimon will tell you. An Adeptus who grants wishes. To think that people could be so easily deceived by such blatant lies. As an Adeptus, Biết do ngay you là have fake the mà. power to grant wishes, Xiao? The Liyue of yesteryear would never ask the Adepti for boons unearned. Millennia ago, the ancestral people of Liyue asked for nothing more than the strength to defend the land they called their home. To be honest, an Adepti who grants people's wishes is probably more appealing to people now. However feeble people nowadays may be, they are not my concern. I concern myself only with following Rex Lapis's original decree. Oops. Paimon spoke without thinking again. Oh, one more thing. That fake Adeptus has a sigil of permission. It's what he uses to exorcise demons. Wait, truly? Fool. Exorcising demons without exterminating them. It is no wonder they have been congregating here. If this continues, things may spiral out of even my control. We must confiscate his sigil of permission. Great minds think alike! Paimon agrees. We've got to show that trickster what you get for trying to fool us. And it just so happens that we've got a real Adeptus with us too. If Xiao were to teach Star Snatcher a lesson, you can bet he'll never dare to pose as an Adeptus. No. I only slay demons. I do not kill mortals. Who said anything about killing him? It would certainly benefit Liyue if we could convince him to cease his wicked ways. I possess an art called Dream Trawler. It is normally used to separate the soul from the body, that one might cultivate oneself in a waking dream. But it can also be used to call forth the spirits of others. Whoa. Now that's a real Adepti art for ya. A ritual must be performed for this art to be used. Assist me in gathering a few items. A censer, 7 lamps, and something to reduce the temperature. Reduce the temperature. Oh, some mist flowers will probably do, right? But as for the censer and the 7 lamps... Do you know of the 2 Yaksha statues that stand guard beside a merchant road on the southern face of Mount Tianheng? The ancestors of the people of Liyue built shrines there to honor the Yakshas. You should still be able to find some ceremonial items there. Once you have found them, meet me at the Yaksha statues after nightfall, and I will teach you how to use this art. Ok. Khiêu chiến thành công. Mình xin. Quanh đây còn hòm không? Thôi, chắc không còn đâu. Mình xin.
Có gì kìa? Nội dung cập nhật. Tự nhiên có nội dung cập nhật đây kìa. Ai đây? Hello. The spirit soars the mountains high, while the body rests as the world goes by. Sorry to interrupt you, but... Well, I'll be. Isn't that something? A pair walk into a shrine, neither to seek nor worship gods or adepti, but to pilfer the tools of worship for their own ends. We know it's rude to ask, but we just need them for a short while. Honest. For the dream trawler ritual, I trust. How'd you know that? I have been in the shrine for far longer than you would expect. Perhaps as a reward for my faithfulness, I have been endowed with some understanding of the adepti arts. Wow. Paimon's never heard of that happening before. It matters not. Take what you need. It is a fortuitous thing that these items may be of service to you. They serve little purpose here, in any case. Nothing that you need concern yourself with. Please, take what you wish. Thu phục. Thu thập đạo cụ nghi thức. Đâu nhỉ? Đây à? Mình xin. This sensor should be fine, right? At least it isn't as run down as the shrine. So next, we just need to grab the 7 star lamps, right? Ở đâu nhỉ? Đây hả? Ok. Còn một cái nữa đâu nhỉ? Paimon thinks we've got all the ones we can use now. Ôi, lão kia biến đi rồi. That guy before we leave, shall we? Huh? Where'd he go? I had presumed that once you had acquired what you came for, you would forget about me and simply be on your way. It's that guy's này là voice. thần à? Hello? My physical form ceased to exist over 1,000 years ago. What you witnessed earlier was an illusion, created by the adepti art known as... Now that you have taken the 7-star lamps and sensor used in the mortal lingering ritual, my form is no longer visible to you. I was once a junior in the Order of the Yakshas, bestowed with the name Pervases by Rex Lapis himself. Yet my strength failed, and I was slain in battle. Today is the anniversary of my death. My last wish was to see a modern Liyue, and so I took the liberty of performing this ritual here. That aside, you were sent here by the Conqueror of Demons, were you not? So, you two know each other then? I sense his aura upon you. That and
the heavy burden of his karma. Even after all these millennia, he still must endure such tremendous suffering. I am truly ashamed. Don't say that, Pervases. You sacrificed your life for Liyue, didn't you? Life is a precious thing, yes. But when I think of the burden that the Conqueror of Demons must bear, death seems to me to have been the easy way out. A selfish indulgence, even. Pervases. I apologize. Birthdays are joyful occasions, but by the same token, it is hard not to be melancholy on the anniversary of one's death. The mortal lingering will not last much longer. Take care, you two, and please pass on my regards to the Conqueror of Demons. If only I could taste some authentic grilled tickerfish once more. By wave and storm I hunt for fish. By wind and snow I slay evil. Huh? Looks like he's gone then. Paimon really hopes that at least someone will remember Pervases the Yaksha. We should get going. But let's come back here and make an offering sometime. Ê, kia, nói chuyện với Sao nào. Wait, in my Sao. Sao đâu? Ô, đi bộ được này. Tưng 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 tưng. Tưng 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 tưng. Tưng tưng tưng. Tưng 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 tưng. Tưng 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 tưng. Born of ice and frost. We're way behind schedule. Hello. Have you gathered the items for the ritual? This sensor and these lamps. Their designs are flawless, almost as if they were made specifically for use in the Adepti arts. Where did you come by them? Oh, and, he says hi! Pervases. Yes. This does have the hallmarks of something Pervases might do. As I thought, it seems that he could not leave Liyue behind, either. I hope that its present state will allow him to rest in peace. Well then, let us begin preparing for the ritual. Place the censer in the middle, and surround it with the 7-star lamps. Adorn the area with the items of abject cold. Once this is done, we shall proceed. Yes, this will do. Now, the next step is the key to performing Dream Trawler. There are 4 steps to performing this ritual. Offering incense, meditation, incantation, and loosing an arrow. That seems like a real rigmarole. Adepti arts are the product of millennia of study by Adepti. Do not dismiss their mystical workings as rigmarole. Failure to take this seriously could cause the technique to devour one's own body, or cause the spirit to be sundered from one's flesh permanently. Stop talking! I'm sorry! When offering the incense, we place the incense into the censer with reverence for Rex Lapis in our hearts. Meditation is to empty ourselves of trivial thoughts,
and to focus on the target of the art we are performing. Then we shall recite the incantation in a loud voice. Devayaksha, bring forth sin. Finally, we will loose an arrow towards each of the Yaksha statues to enlist their authority for our contract. If all goes well, Star Snatcher's soul will be brought forth shortly. If you have no other questions, let us begin. Thực hiện nghi thức theo quy trình. Thực hiện đúng quy trình nào. Thắp hương. Then we meditate. Paimon really doesn't want to think about that fraud. Cái đài tĩnh tâm. Lắm đấy. Bring forth sin. Nhớ được. It looks like the Yaksha statues are glowing at the waist. So we just fire one arrow each at the glowing parts, right? Theo nghi thức bắn vào chỗ phát sáng của hai bức tượng dạ xoa. Bắn bằng cái gì đây? Rồi. Giờ sao? We finished the ritual, and we followed all the instructions to the letter. Close enough. Leave the rest to me. You two get ready to greet him. Gọi thằng nào ra đây? Với cái đài. Đây rồi. There is one. Huh? You two look familiar. What's with one's body? One feels light, weightless. An Adepti art? You dare don the guise of an Adeptus in one's presence. But as for the matter of one's present location, one could have sworn that one was dozing off to sleep at Wangshu Inn not a moment ago. Wait, that must be it. Of course it must. As expected of an Adeptus such as oneself. One must indeed be in a dream. There's no helping this guy, is there? Huh? What is the meaning of this? Do you truly think that one will permit such insolence in one's own dreams? All right, time to take him down a peg. Phải đái mình đánh mày ạ. Quá đơn giản. Phế vãi rồi cứt. Stop! Please stop! I surrender! I surrender! No! No, never again. You almost killed me. Oh, how did I ever have the misfortune to meet you two? Please, Great Adepti, spare my life. I won't do this ever again, I swear it. We did call your spirit here, but we're not Adepti. He, however, is. You deceive the masses with quackery, masquerade as an Adeptus, exorcise demons without exterminating them, and display a callous lack of regard for life. One day, you will reap that which you have sown. For those who invite the infernal into their lives, there is no redemption. You're... Seems like Xiao's got him scared stiff. Oh, great Adeptus. Might I ask your name? It really is you. It's truly you. Never in my life did I imagine that I might meet the conqueror of demons, the vigilant Yaksha himself. You know about Xiao? Of course. My grandfather was a folklorist. I learned the tales of the conqueror of demons at his knee. To this day, I'm an avid collector of books concerning the Yakshas. But ever since I discovered a sigil of permission while rummaging through my grandfather's personal effects, at first, I was just imitating the Adepti for fun. But slowly, I began to stray further and further from the righteous path. Huh. So to sum you up,
You're Xiao's biggest fan? Yes. Thank you both for allowing me to witness the conqueror of demons in the flesh. It's like a dream come true. Fan cuồng của Xiao. That wasn't quite our intention. Oh, great conqueror of demons, please allow me to swear this oath before you. I swear to turn away from evil, to live an honest life, and to never again stain the name of the Adepti. I will remember your oath. Now go. Thank you. 1,000 thanks for your forgiveness, and for all that you have done for Leah. He seemed very earnest when he was making that oath there. Guess he won't be tricking anyone anymore. Oh, wait. We haven't gotten the sigil of permission back yet. Let's head over to Wangshu Inn first thing tomorrow and look for him. Đến nhà trọ Vọng Thư hỏi Vergodet về tình hình của Tiết. Mẹ chưa học xong. Tư đừng tư đừng tư đừng. Tưng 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 tưng. Đâu? Hỏi ai nào? À, hỏi em Lễ Tân. Sup bro? Hey there, boss. Star Snatcher's staying here, right? Star Snatcher. You mean the false adeptus who wore a mask? He signed in here under the name Wang Ping An. He's already checked out. He said he wished to go on a solo pilgrimage. Ah, yes. He also requested that I give this letter to a traveler who journeys together with a talking fairy, should they come asking for him. Talking fairy? Who's that? Well, anyway, you must be the traveler. Here's the letter. How strange that he would leave a letter for us. Is this the final attempt to fool us, maybe? Come on, open it. Paimon's curious. Huh? Seems like he actually left us a few nice trinkets. Along with... Woohoo! The sigil of permission! Paimon hasn't met a bad guy like him in a long time. Yeah. Anyway, let's go take the sigil of permission to Xiao, shall we? Dân chúng Liyue chỉ có thể đứng ngoài Tuyệt Vân Gián cung. Ok, nói chuyện với Xiao nào. Ồ, Xiao ngồi ngay dưới này à? Ah, there you are. Quả nhiên đây rồi. We got the sigil of permission back. Do you want to take it? You have my thanks. May I take your order, sir? One grilled ticker fish. Certainly. We'll prepare it for you immediately. Huh. No almond tofu this time? Well, that's not like you. Ticker fish was Pervasi's favorite dish. I just wanted to see how it tastes. Huh. By wave and storm I hunt for fish. By wind and snow I slay evil. Was there anything else? I am accustomed to eating alone. And so, Detective Paimon and the trusty traveler solved the case and quietly slipped away. Ok. Nhiệm vụ mới, đèn từ đâu mà đến. Nói chuyện với Vergodet. Nói chuyện tiếp với Vergodet à? Where is my Vergodet? Lantern Rite is nearly here. Why don't we decorate the inn this year? Oh, don't you know? On the first full moon of the first month each year, Liyue celebrates the Lantern Rite. It's a festival to commemorate the heroes from the past. After dark, the people release Xiao and Mingxiao lanterns into the night sky. Oh, may the flames of wisdom spread to all and never be extinguished.
This is the meaning of the lanterns. We believe they act as the beacons in the night, guiding bygone heroes back to their homeland. Wow, it sounds like a grand festival. And where there's a grand festival, there's always special seasonal snacks. You catch Paimon's drift? You want to get involved in the lantern rite? That's great! The festive period leading up to the day itself is all part of the celebrations. During this time, we pray to bring peace and ward off bad luck. Liyue locals call it bidding farewell to the old and welcoming the new. If you're looking to take part, it's not too late. Oh, also, if you're able to, could you try to convince Xiao to go with you? We're not close. I wouldn't know how to ask him myself. But it seems that you've grown familiar. Yeah, Paimon thinks it might be best to leave him alone for a few days. I suppose you're right. Anyway, just thought I'd mention it. You should get yourselves down to the harbor. If you leave too late, the city will be crowded with people and you won't be able to make the most of it. Get going. Happy Lantern Rite. Đi chơi lễ à? Ngon. Chơi lễ thôi. Đến cảng Liyue. Không biết được chơi luôn không nhỉ? Hay phải đến đúng đúng ngày thì mới được chơi. Ui, đau thế, vãi cái đài. Ui, đẹp thế nhỉ? Trang trí lại cái này. If I may be so bold, how much for the floating thing? Hỏi mua Paimon kìa. What a strange thing to say! But Paimon's curious, what number did you have in mind exactly? Oh, forget it. Let's assume you meant Paimon is worth more than Mora can buy. As a matter of fact, I'm having some financial trouble recently. I probably couldn't afford it. I'm just a small-time merchant anyway. I don't deal in rare and exotic treasures. You know, the more you talk, the more suspicious you sound. My, someone's in a grumpy mood, aren't they? Here, maybe some candy will make you feel better. Ooh, suspiciously trustworthy. So, I assume you two are in Liyue for the lantern rite? This year's Mingxiao lantern is supposed to be a sight well worth the wait. The plastrite that will lift the lantern into the air is the largest in 20 years. It's big enough to make you wonder if the fabled floating city in the clouds really does exist. I guess it must just be held up by a similarly sized chunk of plastrite. Sounds awesome! Awesome! I hope our paths cross again. Welcome to Liyue. Well, I can't speak for the whole of Liyue Harbor, but you're always welcome in my store, at least. Nói chuyện với Trang Trang. Ê, thằng thợ chụp ảnh đúng không? À, không phải. I'm Ching Ching. I just donated Dolly. She's my rag doll. Last night in my dream, Dolly told me her wish was to fly up into the sky and see the view. So I gave her to the lady over by the big deer lantern. Dolly's wish will come true now. Won't it? I did the right thing, didn't I? Wishes are supposed to come true at the lantern rite, aren't they? Em đi hỏi một cười, nói chuyện một cười vậy. Bình lão lão. This year's Mingxiao lantern is dedicated to Skybracer. He always was a show-off.
I'm sure he will be very pleased. Well, that's the plan. I do hope they make the antlers big enough. They were his pride and joy, after all. The story goes that the antlers were made from the very essence of Rex Lapis's divine power, which made it the hardest material in all of Liyue. But then that fateful battle happened. The gods exchanged powerful blows, and the mountain started collapsing. To avoid impacting the villagers at the foot of the mountain, the Adeptus got his friend to chop his antlers off. He used those blood-drenched antlers as a wedge to prop up the mountain. And if that wasn't enough of a sacrifice, he then kept on fighting until his blood was drained and his life ran out. Thanks to him, Mount Tianheng still stands tall and proud to this day, and the blood that he lost in the battle turned into the Bishui River. Whether you believe the story or not, I'm just happy you're willing to listen to me tell it. Surely the reason the Lantern Rite exists is because people throughout the ages have chosen to come together as friends, rather than stay in isolation. Goodbye. May the flames of wisdom spread to all, and never be extinguished. Chuyện ban này kể hay vậy. Nói chuyện với Jiang Zhou. Mình phải nói chuyện với tất cả người dân của Liyue à? Jiang Zhou là thằng nào? Cái trang trí nhìn đẹp phết rồi này. Đúng là thành phố đại diện cho Trung Quốc. Nó làm đẹp vãi. Nhìn này. Các bạn nhìn đèn lồng này. Trời ơi. Chắc phải chụp cái ảnh quá. Mấy ảnh đâu rồi? Ấy. Thôi cũng được. Mình định chụp cái phía trước. Làm nào để chụp? Đây rồi. Làm này để không nhìn thấy thằng này nữa nhỉ? Hay là chỉ được cái này thôi? Được nha. Hello Jiangju. Oh, sao Look! That stone is floating! Luckily it's tethered in place. If it wasn't held down, who knows where it would fly off to? This is the plasterite to be used for the Mingxiao lantern. The whole of the Xiao market is centered around it. Oh, hello! Who are you? I'm Zhang Zhou. Recently, I've been tracking progress on the construction of the Mingxiao lantern. You seem like newcomers. Is this your first lantern rite? Yes. How can you tell? Well, I don't remember running into any weird and wonderful mascots at last year's festival. You'll see lots of people releasing little lanterns during the festival. Those ones are called Xiao lanterns. But there's also a huge one, a joint effort by all the people of Liyue Harbor. That one is called the Mingxiao lantern. Almost every business in Liyue has a booth at the annual Xiao market. But despite its popularity, this is the one time of the year they're not looking to make a profit. The street market exists solely to raise the funds and materials required for the Mingxiao lantern construction. So, the Xiao market. Does it have stuff you can eat? Plenty. And if I do say so myself, the Lantern Rite is the best festival for sampling Liyue's local delicacies. It is Liyue's biggest annual festival, after all. Showing off your craft is a great way to drum up a reputation. So even if there's no mora to be made, everyone is secretly going all out to get their produce under the spotlight. Folks in Liyue are so smart. If you need any help, you can look for Wangya. She's overseeing the Lantern Rite. She's usually somewhere around the Xiao market. She's your first port of call. Oh,
Oh, will she know which stall sells the tastiest stuff? No doubt. When it comes to the lantern rite, no one knows more than she does. Got it! Let's go to the Xiao market and look for Wangya. And then go to the stall with the tastiest food and eat till we're stuffed. Ôi, dùng Xiang Linh đi trong thành phố ấy đúng kiểu hợp theme, hợp phong cảnh luôn. Xiang Linh là làm ở quán ăn của Liu mà. Nói chuyện với Wangya đây. Hi, Hello. can I help you? From the look of you, you don't hail from Liyue. Are you traveling through? Welcome to the Xiao market. Overseeing? Not exactly. The Lantern Rite Festival belongs to the whole of Liyue. It's not just one person's to oversee. I'm just taking care of a few small things, doing my bit to make sure everyone who joins in the festivities has a good time. We want to know where the tastiest food in the whole wide Xiao market is. Phải một số người ăn. The tastiest? Hard to say. I guess that depends on your personal preference. Still, what I can tell you is that everyone's talking about Yin Yan's stall. If it gets any busier over there, I'm gonna have to bring the millilith to keep things orderly. Hey, you'd best get over there quick before the streets get too crowded with people. Oh, and if you are heading to Yin Yan, please do me a favor and run this document over to him. It's a summary of the data from last year's Lantern Rite, compiled by the Ministry of Civil Affairs. It has a few operational tips for our vendors. If you're heading in that direction, it'd be a great help. As thanks, I've got a gift for you when you get back. Okay. We really don't have enough hands on deck. If I'd known, I would have roped some others in. What's the best thing on the menu? Ah, customers. Take a look and decide for yourself. I can do anything on the menu. Or if there's something in particular you're after, I can do that instead. Woohoo! Paimon will have... Huh. Now that you mention it, you do have a lot of options for a food stall. Naturally. If there's a dish I can't cook, I've yet to hear about it. Uh-huh. Same every year. The old operational tips. How's this for a tip? Leave the handbook to one side and concentrate on the killer cooking. Hand it over. I'll use it to feed the fire later. Come on then, place your orders. Aren't you here to eat? There are so many. This one looks good, but Paimon wants to try that one too. Huh? Grilled tiger fish? That's the one Pervasies love to eat, isn't it? Cá hổ nướng. Seeing as the Lantern Rite is about commemorating the heroes of the past, let's order this one. This can be our way of honoring his memory. Ah, your friend has a good eye for food. That's our specialty. Please wait. I'll have it ready for you in no time. Ready in no time. Okay, here's your grilled tiger fish. What do you think? Yeah, tiger fish. Delicious. Giọng lồng tiếng cái buồn cười vậy. Of course. What kind of a guide would Paimon be otherwise? Well, hope you enjoy your food. I gotta see to some other customers. If you get hungry again, you know where I am. You get hungry again, you know who I am. Fucking bitch. So you're back. What do you think? Yin Yan makes some mean grub, huh? Ah, so tasty. Oh, yeah? He said that last year, too. If he'd listened to our marketing tips, he'd be doing even better by now. Anyway, not to worry. Here's the gift I was talking about. This Xiao lantern is for you. Wow, such a beautiful lantern. How is it made? I'm afraid I wouldn't be able to explain the process concisely. But if you're interested in Xiao lanterns, you can ask Jingming over there. He's in charge of both the Xiao and Mingxiao lanterns. So he's responsible for this super duper huge one too? That's right. He should be easy to find. Just over there, I think. If we could make a Xiao lantern for Xiao, maybe that would cheer him up a bit.
Let's find Jingming and see what he has to say. Nói chuyện với Jing Minh. Jing Minh là ông nào đây? Hội hoa đăng. Trời, nhìn đẹp quá, nhìn giống hội hoa đăng Đà Nẵng các bạn này. Hội thả đèn ở Đà Nẵng ấy. Trời ơi, nhìn giống cảnh trong cái phim gì của Disney à? Tangle à? Nhìn y hệt này. Jing Minh. Teach you how to make Xiao lanterns. Oh. Đèn tiêu. You don't look like locals to me. Looking to try your hand at making your own? At this, I'll be happy to teach you. There's no one way to make a Xiao lantern, but let me start by showing you the simplest one. I should have some spare materials over here. Just a second. They still need a bit of work. Take these and give it a go. Gì vậy? Nhấn xem tính năng chuyển hóa đèn tiêu. Đổi người xem có ai có búp không nhỉ? Không có búp. Không ai có búp. Thử xem nào. Một đèn tiêu. Hai đèn tiêu. Biết thế làm mẹ hai cái rồi. Rồi xong rồi. That was so complicated. Paimon is all out of brain juice. Did you get it? It all comes with practice. No one's expecting your first try to be perfect. Folks like you who want to learn my craft are a rare find nowadays. Did you build that humongous Mingxiao lantern using the same method? That one? I suppose it's fair to say the method is the same, broadly speaking. But no single person can take credit for it. The whole of Liyue comes together to make it. So it was a community effort? Surely you've heard about it. The Xiao Market is actually a fundraiser aiming to support the Ming Xiao Lantern's construction. Whoa, so that's how the Mingxiao lantern is built. Such is the Lantern Rite tradition. The Ministry of Civil Affairs might be covering the bulk of the costs, but it's the citizens of Liyue that donate the materials, among many other things. Oh, so that's what that little girl meant when she said she donated her ragdoll. But since when do you build Mingxiao lanterns out of ragdolls? Well, the Lantern Rite is a major festival. If somebody wants to make a contribution, no matter how small, or in this case symbolic, we tend not to reject them. All well-meaning contributions are gratefully received, especially considering how grand of an occasion the Lantern Rite is for everyone. People believe that joining the effort might bring them good luck. Alrighty then. Shouldn't you get going? With all that the festival has to offer, I'm sure you must be on a busy schedule. Of course, if you want to make another Xiao Lantern at any time, you know where to find me. Happy Lantern Rite. Have fun. Báo cáo với Wang gia. Tại sao bọn này không tự báo cáo với nhau đi, sao lại nhờ tao? So, did you find Jingming? We did, and he taught us all about how to make Xiao lanterns. Even though Paimon can't really remember any of it. No worries. You can always ask Jingming if you need to refresh your memory. I should go. Duty calls. Happy Lantern Rite. Bye bye. Đèn từ đâu mà đến? Hoàn thành nhiệm vụ. Giai thoại Tết Thải Đăng 1. Tiết Khánh Phương Tài Thủy. Event này. Muôn trùng nguyên tiêu huyện có 3 đèn. Muôn trùng nguyên tiêu. Giai thoại Tết Thải Đăng. Chợ đèn tiêu. Làm muôn trùng nguyên tiêu trước nhỉ. 3 ngày nữa mới mở à? Trong Tết Hải Đăng, hoạt động quan trọng nhất chính là thả đèn minh tiêu khổng lồ trên trời. Đèn minh tiêu năm nay rất đáng mong chờ. Phù sinh thạch trong đèn chính là viên đá to nhất.
20 năm nay, vì thế các thương nhân của Liyue mở ra chợ đèn tiêu, quyên góp vật liệu xây dựng đèn. Hôm nay bạn đến chợ đèn tiêu. Wang gia dường như có việc muốn nói với bạn. Hoàn thành nhiệm vụ có thể nhận. Ok, như vậy là chưa mở à? Mọi việc trong thành. Wang gia này đang có phiền muộn gì chuyện đó? Giai đoạn thế hệ đăng 2, giai đoạn thế hệ đăng 3. Cờ cơ quan. Mọi việc trong thành này, cờ cơ quan này. Mở rồi à? Chợ đèn tiêu. Hiện có cấp 1, cấp 2, cấp 3. Event này nhiều nha. Chắc là phải đi kiếm mấy cái này gọi là gì? Ngọc Bình An này. Đi farm Ngọc Bình An để đổi ra mấy cái item này. Làm nhiệm vụ này. Để thầy đăng này. Làm nhiệm vụ này. Mọi việc trong thành. Môn chủ nguyên tiêu. Mở sau 3 ngày. Rồi làm gì đây? Cờ mọi việc trong thành. Tìm mục tiêu. Này chắc là nhiệm vụ phụ à? Phải tặng cho rất nhiều người đúng không? Cần phải xử lý một số việc, đó là một số thiên nham quân cũng phải trực xuyên suốt dịp lễ. Tổng vụ cũng sẽ sắp xếp người đến tặng quà cho họ trong thời gian Tết Hải Đăng. Hôm nay tôi đang chuẩn bị tặng đèn tiêu cho thiên nham quân, nhưng người của tôi không đủ. Một số món quà đã mang đi tặng rồi, nhưng vẫn còn một số món chưa kịp tặng. Nhà lữ hành, bạn có thể giúp tôi tặng số quà này không? Bạn đồng ý giúp tôi sao? Thật tốt quá, vậy thì nhờ bạn rồi. Để tôi xem. Thiên nham quân chưa được tặng là Xiang Minh, Hong Yi và Cái Lê. Ôi, tên là này hay vãi. Tôi đánh dấu vị trí của họ cho bạn nhé. Nhờ vào bạn cả đấy. Cái Lê. Đi ship hàng rồi. Ship hàng bằng cách tele. Yeah. Làm giàu không khó. Nếu shipper ngoài đường mà có cái tele này thì đúng làm giàu không khó luôn ạ. Ship hàng nào. Dùng thằng này chạy nhanh. Ui, còn tí máu này. Đổi sang Barbara để hồi máu cho nó vậy. Barbara. Barbara lâu lắm mới chưa lên level rồi. Không đủ. Chết rồi này. Vãi cứt. Chết lúc nào nhỉ? Vãi đài. Chết xứ rồi. Hồi máu cho bao ra trước vậy. Nhầm rồi. Sang Minh đây mà. Mọi việc trong thành. Tặng quà cho Hong Yi. Hong Yi là thằng nào nào? Hello. Rồi xong. Xà thế. Tele. Game là dễ luôn. Thay đổi cánh cho em này thì... đẹp phết. Này hợp màu ạ.
Cái lê là thằng nào? Cái lê đâu? À đây là cái lê à? Chào cái lê. Có nên tele cho nhanh nhỉ? Tele nhanh đi. Lười chạy vãi cứt. Rồi. Let the show begin. Chào cái lê. Đây rồi. Cái lê đang làm gì vậy cái lê? Rồi, giờ phải lấy diều cho nó nữa. Đâu nhỉ? Leo lên cây lấy đèn lồng. Quá đơn giản. Thằng ngân hại này nó không leo lên được đây, nó nhớ mình ạ. Cảm ơn bạn lần nữa. Được rồi, cảm ơn bạn lần nữa. Rồi tiếp tục xử lý việc khác nữa. Báo cáo với vang ra lại tele. Chạy có mà hết hơi. Vang ra đậu. Vậy mai vang ra. Hồi máu cho chim đen đó nào. Chuyện này hay. Tuy tổng vụ cũng sẽ sắp xếp các liên ngâm quân ngay phiên phục trực, nhưng đi ghe giọng lớn quá. Nơi cần phải cảnh giác kỳ trần cũng quá nhiều. Ngay các đơn phiên trực thì vẫn không đủ người, nên vẫn sẽ có người bị bắt buộc phải trực dịp Tết. Cái giọng đầu tiếng mình bựa vậy. Không đâu, đây là việc chúng tôi phải làm. Chỉ cần Tết Hải Đăng diễn ra suôn sẻ lại được. Đúng rồi, trong Tết Hải Đăng thực sự có rất nhiều người cần giúp đỡ. Nếu bạn đồng ý, có thể đi giúp họ thêm. Ok. Đéo giúp đâu. Cho tao ít nguyên thạch thì tao giúp. Không thì next nhá. Cờ cơ quan. Đi làm phát cờ cơ quan nào nào. Ô, có mỗi 30 mét à? Xin chào, bạn có muốn chơi thử cờ cơ quan sao? Cờ cơ quan là gì? Ồ, xin chào, bạn không biết cờ cơ quan là một trò chơi có thể chơi ở trên bản do tôi phát minh ra. Bạn có thể thấy những món đồ trên bàn này không? Đây là gọi là những cái đạo cụ được sử dụng trong cờ cơ quan. Có phức tạp. Nhìn phức tạp vậy thôi, thực ra là rất dễ chơi. Chỉ cần chơi vài ván là sẽ nắm được quy tắc. Thế nào, bạn có muốn thử không? Bao nhiêu tiền ván? Không. Chẳng phải đang là Tết phải đang sao? Đúng lúc tôi cũng muốn xem ý kiến của mọi người về cờ cơ quan, cho nên chỉ cần một chiếc đèn tiêu là có thể chơi một ván. Nếu bạn muốn chơi hãy đem đèn tiêu đến tìm tôi. Thế nào, thử xem ván đầu tiên sẽ không rồi. Ok. Đây là gì? Ok, đọc luật chơi phát nào. Trước khi bắt đầu khiêu chiến kỳ trận, tiêu hao búa kỳ thuật sẽ mở khóa cơ quan mới và tăng cấp cơ quan đã có. Mỗi lần tăng cấp cơ quan sẽ mạnh hơn đến khi bạn đến cấp chỉ định, có thể nhận tiếp thêm hiệu quả. Cấp vào loại cơ quan được đặt trong kỳ trận sẽ tùy thuộc vào tiến độ xây dựng của cơ quan kỳ trận. Cho phép tối đa 2 người tiêu khiển.
Khi nhiều người bắt đầu kỳ trận, số lượng cơ quan có thể xây dựng được tính chung cho tất cả người chơi trong kỳ trận. Đồng thời mỗi người vẫn có thể nhận riêng điểm kỹ thuật theo kỳ trận. Trong kỳ trận, sau khi bắt đầu có thể xây các loại cơ quan ở vị trí chỉ định. Xây sẽ tốn điểm kỹ thuật. Người chơi có thể đánh quái trong ải để nhận điểm kỹ thuật. Một số cơ quan còn có thể xoay để thay đổi phạm vi bao phủ. Tháo dỡ cơ quan đã xây xong sẽ hoàn trả một phần điểm kỹ thuật. Khi bắt đầu khiêu chiến kỳ trận và sau khi đánh bại một lượng quái nhất định, người chơi sẽ có cơ hội chọn kỳ trận huyền thuật. Một số huyền thuật có thể củng cố sức mạnh của cơ quan của người chơi. Một số huyền thuật vừa củng cố được cơ quan vừa kèm theo hiệu quả xấu đáng sợ. Phải hết sức thận trọng. Muốn chiến thắng kỳ trận cần hạ gục ma vật liên tục, không cho chúng thoát khỏi kỳ trận. Trong kỳ trận, nhân vật không thể gây sát thương lên địch, cũng không thể nhận năng lượng nguyên tố. Tận dụng môi trường và cơ quan mới là mấu chốt của thành bại. Khi khiêu chiến thành công sẽ nhận được búa kỳ thuật. Bùa kỳ thuật có thể dùng để cường hóa cơ quan của người chơi. Ok, cái này nó giống kiểu chống cổng mà bạn. Defense Tower. Thử thôi. Không được đánh quái ấy. Nhấn U để xem đặc tính kỳ trận. Loại ma vật khi đi chun. Kỳ trận đây. Ôi nhìn giống cái chip vậy. Cơ quan kỳ thuật. Cơ quan kỳ thuật thiển đàm. Cơ quan kỳ thuật băng mỏng. Cơ quan kỳ thuật thu hồi. Xây cơ quan kỳ thuật để bắn mà. Thành công hoàn thành kỳ trận trong vòng này. Thành công hoàn thành kỳ trận. Cái này là giải thưởng đây. Vòng 1/3 ma vật còn 10. Ma vật chạy thoát không vượt quá 10 0/30. 4 có 400. Bắt đầu ván cờ à? Xây dựng này. Map đây đúng không? Làm phát đây luôn. Xây cái gì đây? Mình sẽ kết hợp của một băng, 2 lửa, 2 nước. 2 nước đi. Ôi hết mẹ. Điện. Nước, băng và điện. Nó có đóng băng không? Nó đéo đóng băng luôn. Ai cứ cất. Bên này có vẻ đông hơn. Lửa đi. No time to lose. Băng nữa. Chết mẹ. Thôi chết ơi, chết rồi. Chết rồi. Thôi. Nắm con mẹ luôn. Đâu rồi? Ôi chết con mẹ rồi. Thôi, hỏng rồi. Hoàn thành khiêu chiến. Xác nhận. Tấn công cơ quan kỳ thuật nguyên tố thủy tăng 150%. Ok. Điểm kỹ thuật không đủ là sao? Bên này phải xây thêm cái nữa.
Băng tiếp này. Mình vẫn sẽ sử dụng combo băng nước. Lửa đi. Ơ. Sao không xây được nhỉ? À, hết tiền, hết mẹ tiền này. Ok, bắt đầu đi. Toán này hơi fail rồi. Khó. Tôi bắn chậm nhỉ. Ui, nổ đẹp đấy. Được. Xây thêm phát nữa đây. Được đấy. Vòng 2/3 hoàn thành chuyện ngon. Rồi, giảm 50% thời gian chờ của tính năng tương tác. Điểm kỳ thuật mà các tính năng tương tác cần giảm. Cơ quan kỳ thuật nguyên tố thủy gây thêm 100% cho kẻ địch trạng thái ẩm ướt. Tấn công cơ quan kỳ thuật nguyên tố lôi tăng 5%. Tinh thông nguyên tố của cơ quan kỳ thuật nguyên tố băng tăng 100%. Kỳ thuật cần cho cơ quan kỳ thuật nguyên tố thủy tăng 20%. Điểm kỳ thuật cần cho con người ta đéo hiểu lắm nhỉ. Ok. Chỗ này đi. Thêm một cột lửa này. Chỗ này thêm một cột băng hay điện đây. Nước này. Ui, đéo đủ tiền. Thôi, chơi đi. Chiến đi anh em. Ôi chết rồi, bị ấy rồi. Bị ấy rồi, chết rồi. Đừng. Hỏng rồi. Lại bị thoát con này. Con này chạy nhanh vậy. Bắn đéo trúng ạ. Cứ... giật chết mẹ đi. Ui, lại bị hởm con này. Mẹ em. No time to lose. Mình thấy giật điện có phải thấm đấy. Khiêu chiến thành công. Ok. Ô, chỉ thử được thế thôi à? Như vậy là vẫn chưa đến sự kiện chơi cờ cơ quan. Cái này là mình chơi thử thôi. Sự kiện này nó chưa bắt đầu của em ạ. Trong cờ cơ quan hoàn thành một ván cờ từ độ khó 1 trở lên. Mở rồi đấy này. 4 giờ sau mở khóa cờ cơ quan bậc 2.
Sao nãy thơ và tranh hết Tết hay đang một? Cờ lê và búa. Ok. Đã mở một số nhiệm vụ đấy. Rồi ok, cái này chắc sáng mai mình sẽ stream mình làm. Rồi tối nay mình sẽ nghiên cứu cái này. Mình sẽ off stream ở đây. Cảm ơn các bạn nào đang ngồi lại xem cái buổi streaming hôm nay của mình đây. Mặc dù ngày hôm nay là 29 Tết mà các bạn vẫn xem, mình cảm ơn các bạn rất là nhiều. Mình sẽ off stream ở đây. Chúc các bạn có một kỳ nghỉ Tết cực kỳ vui vẻ với người thân và gia đình. Nếu mà ngày mai kia mình không stream được thì chúc các bạn có một năm mới vui vẻ, làm việc, học tập, tiến bộ. Bạn nào đi làm thì tiền vào như nước, bạn nào đi học thì điểm cao, điểm 9, điểm 10 ầm nhá. Cảm ơn các bạn rất là nhiều. Mình off stream đây. Hẹn gặp lại các bạn vào trong thời gian sớm nhất. Bye bye. Bye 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 bye. Chúc các bạn nghỉ Tết vui vẻ. Bye bye.